Nhiều người khi nhìn vào bữa ăn của người châu Phi hay có cảm giác rất giống nhau. Thường là một bát bột rất đặc, cháo sệt, nhão nhão, không nhìn thấy hạt cơm rõ ràng, cũng không thấy bánh mì, cũng không thấy món khô như là thịt quay hay là bánh nướng kiểu châu Âu. Nhìn qua thì dễ nghĩ là đơn điệu, nghèo nàn, thậm chí là giống đồ ăn của trẻ con. Nhưng nếu chịu khó dừng lại một chút và hỏi ngược lại một câu rất đơn giản: ăn như vậy có giúp họ sống được không? Thì câu trả lời là có, và không phải sống tạm mà là sống hàng nghìn năm. Vì sao nhiều nước châu Phi ăn dạng bột, cháo, nhão như thế? Đầu tiên phải nói rằng châu Phi rất rộng đến mức trong cùng một lục địa, có nơi quanh năm nắng nóng, có nơi thì lại mát hơn, có nơi là sa mạc, còn lại có nơi mưa chút trong một khoảng thời gian rất ngắn. Nhưng nếu phải chỉ ra một điểm chung ở rất nhiều vùng châu Phi thì đó là sự khó đoán của thời tiết. Trời không báo trước, mưa không hẹn ngày. Có năm mưa đến đúng lúc, cây cối xanh tốt, nhưng cũng có năm mưa đến muộn hoặc không đến, khiến cả vùng đất khô cong chỉ sau vài tháng. Trong hoàn cảnh như vậy, trồng những loại cây khó tính là một canh bạc lớn. Những cây cần nước đều, cần đất tốt, cần thời gian dài để phát triển, rất dễ chết giữa chừng. Người nông dân có thể bỏ công cả mùa, nhưng chỉ cần mưa sai một nhịp là mất trắng. Với những người sống dựa vào thiên nhiên, không có kho dự trữ lớn, không có bảo hiểm, không có nhà nước trợ cấp, thì rủi ro đó là quá lớn. Vì thế con người buộc phải chọn những cây ít đòi hỏi, dễ sống, dễ trụ, dù năng suất không cao theo kiểu hiện đại. Và từ đó, một nhóm cây rất bình dân đã bước lên vị trí trung tâm của ẩm thực châu Phi: kê, cao lương, ngô, sắn. Đây đều là những cây có chung một đặc điểm, đó là chịu hạn giỏi. Chúng không cần mưa quanh năm, chỉ cần một vài trận mưa đúng lúc là đủ để nảy mầm và lớn lên. Rễ của chúng bám vào lòng đất, tìm nước tốt hơn nhiều so với một số loại cây khác. Đất xấu vẫn trồng được, đất cát cũng trụ được, đất bạc màu vẫn sống. Không cần phân bón cầu kỳ, không cần kỹ thuật phức tạp, chỉ cần gieo xuống và chờ trời thương. Kê và bo thì đặc biệt quan trọng ở những vùng khô, hạt nhỏ, vỏ cứng, nhưng cây thì rất bền, có thể sống qua những đợt hạn mà lúa hay lúa mì không thể chịu nổi. Ngô thì dễ trồng, cho sản lượng khá, lại thích nghi tốt với nhiều loại đất. Còn sắn gần như là cây cứu đói, nó chịu hạn cực tốt, trồng xuống là sống, cù nằm dưới đất, có thể ở đó rất lâu, đến khi cần mới đào lên. Trong những năm mất mùa, sắn là thứ giúp rất nhiều người ở châu Phi không chết đói. Quan trọng nhất là tất cả những cây này đều cho rất nhiều tinh bột. Tinh bột không có hương vị quá đặc biệt, nhưng nó chính là năng lượng. Nó là thứ giúp con người đứng vững, đi lại, lao động và sống sót. Trong điều kiện thiếu thốn, người ta không cần ăn ngon mà cần ăn đủ. Và tinh bột làm được điều đó rất tốt. Một bát kê, một nắm bột sắn, một ít bo nấu lên có thể nuôi cả gia đình qua ngày. Nhưng cũng chính vì những loại hạt này cứng, vỏ dày, khó nhai, nên nếu ăn theo kiểu nguyên hạt thì rất bất tiện, phải đun lâu, tốn củi, tốn nước, tốn thời gian. Trong một môi trường mà mọi thứ đều quý, từ nước, củi cho đến sức người, thì cách ăn đó không hợp lý. Thế là con người làm điều hợp lý nhất, xay nhỏ chúng ra, nghiền thành bột, hạt trở nên dễ nấu hơn, chín nhanh hơn, tiêu hóa tốt hơn. Nấu với nước là thành cháo, thành bột nhão, ít cầu kỳ nhưng hiệu quả. Vì vậy, bột, cháo, nhão ở châu Phi không chỉ là những món ăn ngẫu nhiên, nó không phải do thiếu sáng tạo, mà là kết quả trực tiếp của việc con người nhìn vào mảnh đất mình sống và tự hỏi một câu rất thực tế: trồng cây gì ở đây chắc chắn còn cái ăn khi trời trở mặt. Câu trả lời là kê, là bo, là ngô, là sắn, thì nó sẽ rất là phù hợp. Và những cái thứ này đều cho bột, cho cháo, cho những đồ ăn dạng nhão. Không cần ai áp đặt, không cần ai dạy, chỉ cần sống đủ lâu là con người tự rút ra cách ăn cho đúng với kiểu của mình. Và ăn bột nhão cũng có rất nhiều lợi thế nha. Lợi thế đầu tiên là ai cũng ăn được. Trẻ con ăn được, người già ăn được, người ốm ăn được, không cần răng khỏe, không cần nhai lâu. Trong một cái xã hội ở châu Phi thường nhiều nơi còn chưa phát triển, tuổi thọ thấp, bệnh tật nhiều, dinh dưỡng thiếu, thì món ăn dễ nuốt, dễ tiêu hóa là cực kỳ quan trọng. Nó giúp giữ sức, giữ người và giữ mạng. Đó là lý do vì sao cháo và bột xuất hiện ở rất nhiều nền văn minh cổ, không riêng gì châu Phi. Tiếp theo thì liên quan đến nhiệt độ. Đây là câu chuyện mà những người sống ở vùng mát mẻ hoặc lạnh thường khó cảm nhận hết tác động của cái nóng lên cơ thể. Khi trời nóng kéo dài, cơ thể con người mệt nhanh hơn rất nhiều, tim đập nhanh hơn, thở gấp hơn, mồ hôi ra nhiều hơn, nước trong người mất đi liên tục mà đôi khi chính mình không để ý. Trong điều kiện đó, nếu ăn đồ khô, đồ đậm, nhiều mỡ, cơ thể sẽ phải làm thêm rất nhiều việc để tiêu hóa, dạ dày nặng, ruột làm việc lâu, máu dồn về hệ tiêu hóa, người dễ uể oải, buồn ngủ, khát nước, thậm chí là choáng váng. Ở nơi nóng quanh năm như nhiều vùng châu Phi, cảm giác ăn xong là mệt không phải là chuyện lạ. Trong khi đó, ăn bột nhão hay cháo lại tạo cảm giác hoàn toàn khác. Thức ăn đã được nghiền nhỏ, đã nấu mềm, dạ dày gần như không phải làm việc nhiều, năng lượng được hấp thụ nhanh hơn. Quan trọng hơn, nước đi vào cơ thể cùng với thức ăn, vừa là ăn vừa bù nước, cơ thể mát hơn, nhẹ hơn và đỡ mất sức. Trong khí hậu nóng, đây là một lợi thế rất lớn. Nó không làm người ta bốc hỏa thêm mà giúp giữ trạng thái ổn định để còn tiếp tục làm việc.
Ở châu Phi, nước sạch không phải lúc nào cũng sẵn, có nơi phải đi rất xa mới lấy được nước, có nơi chỉ có nước theo mùa. Vì thế, việc ăn uống cũng phải tính đến một chuyện tiết kiệm nước và tận dụng nước khi có. Bột, cháo, các loại đồ ăn dạng nhão làm được cả hai. Một nồi bột có thể nuôi nhiều người mà lượng nước bỏ vào không quá lớn. Khi ăn, người ta không cần uống thêm nhiều nước nữa, đã ăn cũng là kèm uống rồi. Trong điều kiện sinh tồn, đây là cách sử dụng tài nguyên rất thông minh, dù nhìn từ bên ngoài có thể không thấy ngay. Ngoài ra, thói quen ăn uống của người châu Phi cũng định hình cái dạng đồ ăn của họ. Ở nhiều cộng đồng châu Phi, bữa ăn không phải là mỗi người một bát, một đĩa, một phần riêng rõ ràng. Thay vào đó là một nồi lớn đặt ở giữa, cả nhà hoặc cả nhóm quây quần lại, mỗi người bốc một ít, ăn từ cùng một chỗ. Cách ăn này không phải vì thiếu bát đĩa mà vì nó phù hợp với một xã hội nơi mọi thứ đều bấp bênh. Hôm nay có nhiều, ngày mai có ít, chia đều quan trọng hơn là chia ngon vào từng bát cho nó đẹp. Và bột nhão cực kỳ hợp với kiểu ăn như vậy. Nó không có hình dạng cố định để so bì, không có miếng to miếng nhỏ rõ ràng, mỗi người múc một ít là xong, không ai cảm thấy mình bị thiệt, không ai thấy người khác được phần ngon hơn. Trong môi trường sống khó khăn, giữ hòa khí trong gia đình và cộng đồng quan trọng hơn chuyện ăn ngon. Vì nếu mất đoàn kết thì lúc khốn khó sẽ không ai giúp ai. Cách ăn chung đó cũng dạy con người một điều rất căn bản. Ăn không chỉ để no mà để ở cùng nhau. Trẻ con học cách chờ tới lượt, người lớn học cách nhường nhịn. Người khỏe không ăn quá nhiều khi người yếu vẫn còn đói. Bột, cháo, nhão vì thế trở thành một thức ăn chung của xã hội, không chỉ là thức ăn bình thường. Nó giúp tất cả tồn tại chứ không chỉ là từng cá nhân. Khi ghép lại những câu chuyện này với nhau, cái nóng làm cơ thể cần thức ăn nhẹ, nhiều nước và lối sống cộng đồng cần món ăn dễ chia sẻ, thì bột nhão gần như là lựa chọn hoàn hảo. Nó giải quyết được những bài toán này cùng lúc, không cần cao siêu, không cần lý thuyết, chỉ cần thử sống vài mùa nắng gắt, vài mùa hạn kéo dài, con người tự khắc rút ra kết luận như vậy. Vì thế, bột, cháo hay những thức ăn dạng nhão ở châu Phi không phải là thức ăn cho qua bữa, mà là kết tinh của kinh nghiệm sống lâu đời, mà mang trong đó hiểu biết về cơ thể con người trong khí hậu nóng, về cách sử dụng nước, về cách giữ cộng đồng không tan rã khi tài nguyên luôn ở trạng thái thiếu. Nhìn thì đơn giản, nhưng đằng sau là cả một logic sinh tồn rất chặt chẽ, rất đời và rất người. Một điều rất hay là người châu Phi không coi bột nhão là món có vị. Bột thường nhạt, rất nhạt, nó giống như cơm trắng ở Việt Nam. Thứ tạo ra hương vị nằm ở phần ăn kèm, đó là nước sốt cay, rau nấu, đậu hầm, cá khô hoặc là thịt nếu có. Bột chỉ đóng vai trò làm nền, để no, để đỡ đói, để làm bệ đỡ cho các món khác. Nhìn riêng thì chán, nhưng ăn cùng thì rất là hợp. Giống như chúng ta ăn cơm cùng với canh và đồ ăn mặn ở châu Á. Một điều quan trọng cũng cần phải thừa nhận, đồ ăn sinh tồn thường bị hiểu lầm là đồ ăn nghèo nàn, vì nó không sinh ra để khoe mẽ, không sinh ra để trình bày cho đẹp. Nó sinh ra để giúp con người tồn tại trong điều kiện khó. Khi điều kiện sống thay đổi, có nơi vẫn giữ cách ăn cũ vì đã quen, vì nó gắn với ký ức, văn hóa, với cảm giác ăn như nhà mình. Thế nên đến bây giờ, dù có nhiều món mới, bột, cháo, những cái dạng như vậy vẫn không biến mất hoàn toàn ở châu Phi. Vì vậy nếu nhìn một bát bột nhão ở châu Phi, đừng nghĩ là họ chưa phát triển. Hãy nghĩ đơn giản hơn, đó là kết quả của hàng nghìn năm con người học cách ăn sao cho phù hợp với đất, với trời và với cái thân mình. Không thừa, không thiếu, không cầu kỳ, nhưng đủ để sống. Và khi một cách ăn đã giúp người ta sống sót đủ lâu, thì tự nhiên nó trở thành văn hóa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.